Có những mùi hôi chỉ cần bịt mũi là tránh được, nhưng có những mùi hôi trong cách sống của con người, dù không nhìn thấy, lại âm thầm làm ô nhiễm cả một môi trường. Sáng nay, đứng bên một con suối nhỏ gần nhà, tôi đã nghĩ rất nhiều về điều đó. Tôi không định kể cho bạn nghe một câu chuyện về ô nhiễm môi trường. Điều khiến tôi suy nghĩ nhiều hơn lại không nằm ở dòng nước đục hay mùi hôi từ trại heo, mà là một câu hỏi rất khó trả lời. Tại sao có những người làm một công việc hoàn toàn đúng pháp luật, nhưng chỉ vì một hành động thiếu trách nhiệm mà khiến cả cộng đồng phải chịu ảnh hưởng? Và rồi tôi chợt nhận ra, câu hỏi ấy không chỉ dành cho họ, nó cũng dành cho chính tôi. Nếu bạn ở lại đến cuối video, có thể bạn cũng sẽ tự hỏi mình một câu hỏi giống như tôi đã từng hỏi. Sáng nay, tôi cầm chiếc máy quay nhỏ, đi bộ theo con đường đất quen thuộc phía sau nhà. Con đường ấy tôi đã đi rất nhiều lần để chụp hình những con chim mình thích. Hai bên là cỏ dại mọc cao. Xa xa là những rẫy cây đang xanh. Nếu chỉ nhìn bằng mắt, khung cảnh vẫn rất bình yên. Nhưng càng đi xuống gần con suối nhỏ, tôi càng cảm nhận rõ một mùi hôi rất nặng. Không cần nhìn thấy trại heo. Không cần nhìn thấy dòng nước. Chỉ cần hít một hơi, tôi đã biết mình đang đến gần khu vực ấy. Tôi đứng lại. Phía dưới chân là một dòng nước nhỏ đang len qua những bụi cỏ và khe đá. Mặt nước không còn trong như trước. Có những đoạn nước đục hơn bình thường. Có nơi nước gần như đứng lại. Ruồi bay thành từng đàn nhỏ. Không khí trở nên ngột ngạt. Tôi vô thức đưa tay lên che mũi. Không phải vì diễn, mà vì mùi hôi thực sự rất khó chịu. Trại heo ấy đã tồn tại hơn 10 năm. Nó nằm trên một khu đất cao hơn khu dân cư. Mỗi khi lượng nước trong chuồng nhiều, hoặc sau những cơn mưa lớn, nước lại theo những khe nhỏ chảy xuống. Khu phố tôi đã nhiều lần cùng nhau làm đơn kiến nghị. Tôi cũng ký tên trong đơn chung ấy. Thế nhưng đến hôm nay, mọi thứ dường như vẫn chưa thay đổi nhiều. Con suối vẫn lặng lẽ chảy. Mùi hôi vẫn còn. Và những người sống phía dưới vẫn phải tiếp tục sống cùng nó. Điều khiến tôi lo hơn cả là khu vực này vẫn chưa có nước máy. Mỗi gia đình đều khoan giếng, bơm nước lên rồi lọc để dùng cho việc tắm giặt. Riêng nước uống thì phải mua bình nước từ nhà máy. Mỗi lần nhìn dòng nước ấy, trong đầu tôi lại thoáng hiện lên một câu hỏi, liệu nguồn nước dưới lòng đất có đang bị ảnh hưởng không? Tôi không có câu trả lời. Nhưng cảm giác lo lắng ấy là thật. Bạn có nghĩ vậy không? Đứng rất lâu bên con suối, tôi không quay thêm nữa. Chỉ đứng, lắng nghe tiếng nước chảy rất nhỏ, tiếng côn trùng, tiếng gió, và cả mùi hôi vẫn lặng lẽ phủ kín không gian. Bỗng trong đầu tôi xuất hiện một ý nghĩ rất nhanh. Dẹp luôn trại heo này đi. Ý nghĩ ấy đến tự nhiên. Có lẽ nếu là người đang sống ở đây, nhiều người cũng sẽ nghĩ giống tôi. Tôi cũng vậy. Tôi muốn mọi thứ chấm dứt thật nhanh. Muốn sáng mai thức dậy, con suối sẽ sạch. Không còn mùi. Không còn lo lắng. Không còn phải kiến nghị nữa. Rồi tôi tiếp tục đứng im. Vài phút sau, chính sự im lặng ấy lại kéo tôi sang một suy nghĩ khác. Tôi tự hỏi mình. Điều tôi muốn biến mất là trại heo. Hay là dòng nước bẩn? Nếu một ngày nào đó, trại heo vẫn còn. Nhưng toàn bộ nước thải đều được xử lý đúng quy định. Không còn mùi. Không còn ảnh hưởng đến môi trường. Liệu tôi còn muốn họ đóng cửa không? Tôi trả lời ngay trong lòng. Có lẽ là không. Vậy hóa ra điều tôi phản đối không phải việc họ chăn nuôi, mà là việc những gì họ thải ra đang ảnh hưởng đến người khác. Đến đây, một câu hỏi khác lại hiện lên. Nếu một người làm một nghề lương thiện nhưng thiếu trách nhiệm với những gì mình tạo ra, thì hậu quả sẽ lan đến rất nhiều người. Vậy còn tôi?
Mỗi ngày tôi đang nghi thải ra điều gì từ lời nói, từ suy nghĩ, từ cách cư xử của mình. Có phải đôi khi tôi cũng mang sự nóng giận về nhà? Có phải có lúc tôi vô tình làm người khác buồn chỉ vì mình nghĩ mình đúng? Có phải tôi cũng từng để những cảm xúc tiêu cực chảy từ trong lòng mình ra ngoài, rồi ảnh hưởng đến những người xung quanh? Nghĩ đến đó, tôi thấy mình không còn nhìn con suối nữa. Tôi đang nhìn vào chính mình. Tôi chợt nhận ra một điều rất đơn giản. Một trại heo không sai vì họ nuôi heo. Nếu họ tuân thủ đúng các quy định về môi trường, xử lý nước thải đúng cách và không gây ảnh hưởng đến cộng đồng, thì đó là một hoạt động kinh doanh bình thường. Điều làm người khác bức xúc không phải nghề nghiệp, mà là hậu quả từ cách mình thực hiện nghề nghiệp ấy. Có phải vậy không? Con người cũng vậy. Không ai bị đánh giá chỉ vì họ nói mình sống theo điều tốt đẹp. Người khác sẽ nhìn vào những gì họ mang đến cho môi trường xung quanh. Nếu sự hiện diện của một người khiến người khác cảm thấy bình yên, được tôn trọng và được đối xử tử tế, thì đó là điều đáng quý. Nhưng nếu sự hiện diện ấy chỉ để lại những lời cay nghiệt, sự ích kỷ hay những hành động thiếu trách nhiệm, thì dù họ nói điều hay đến đâu, người khác cũng khó có thể tin. Tôi tự hỏi, tôi đang để lại điều gì sau mỗi lần mình xuất hiện? Câu hỏi ấy làm tôi im lặng rất lâu. Tôi nghĩ, điều này không chỉ đúng với một trại chăn nuôi. Một doanh nghiệp nếu chỉ nghĩ đến lợi nhuận mà quên trách nhiệm với cộng đồng, sớm hay muộn cũng sẽ đánh mất niềm tin. Một người làm giáo dục nhưng thiếu đạo đức sẽ làm tổn thương học sinh. Một người làm y tế nhưng thiếu lương tâm sẽ làm tổn thương bệnh nhân. Một người làm lãnh đạo nhưng chỉ nghĩ cho bản thân sẽ làm khổ cả tập thể. Ngay cả trong gia đình cũng vậy. Có người không hề đánh mắng ai, nhưng mỗi ngày đều mang về nhà sự cáu gắt, lời trách móc và bầu không khí nặng nề. Giống như một dòng nước bẩn chảy qua đâu, nơi đó dần mất đi sự trong lành. Có lẽ môi trường không chỉ là những dòng sông hay con suối. Môi trường còn là bầu không khí mà mỗi con người tạo ra khi sống cùng nhau. Bạn có nghĩ vậy không? Trên đường quay về, tôi đi ngang con suối ấy thêm một lần nữa. Mùi hôi vẫn còn, dòng nước vẫn chảy, trại heo vẫn nằm trên ngọn đồi phía xa. Không có điều gì thay đổi chỉ sau một buổi sáng, nhưng có một điều đã thay đổi trong tôi. Tôi vẫn mong cơ sở ấy xử lý nước thải đúng quy định. Tôi vẫn mong môi trường nơi mình sống sẽ sạch hơn. Nhưng từ hôm nay, tôi cũng tự nhắc mình phải cẩn thận với những gì mình mang đến cho người khác. Một ánh mắt khó chịu, một câu nói thiếu kiên nhẫn, một sự hơn thua, một lời phán xét. Đó cũng có thể là những dòng nước bẩn, mà nếu tôi không xử lý từ bên trong, chúng sẽ âm thầm chảy vào cuộc sống của những người xung quanh. Có những dòng nước cần được xử lý trước khi chảy ra môi trường. Cũng có những suy nghĩ và cảm xúc cần được chuyển hóa trước khi đi ra thành lời nói và hành động. Mỗi người đều đang góp phần tạo nên môi trường mình đang sống. Nếu một ngày bạn cũng từng đứng trước một điều khiến mình bức xúc, hãy thử tự hỏi giống như tôi đã hỏi hôm nay. Mình có muốn loại bỏ hoạt động của họ không? Biết đâu, từ câu hỏi đó, bạn cũng sẽ nhìn thấy một điều cần thay đổi trong chính mình. Nếu câu chuyện này gợi cho bạn một suy nghĩ nào đó, mình rất mong được đọc chia sẻ của bạn ở phần bình luận. Biết đâu, câu chuyện của bạn sẽ giúp chính mình và nhiều người khác nhìn cuộc sống bằng một góc nhìn rộng mở hơn.